Xin chào các bạn, mình là Sơn Bự và chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Thì hôm nay đã là vlog số 6 rồi và mình rất là cảm ơn các bạn đã theo dõi các số vlog trước của mình. Mình nhận được rất nhiều cái phản hồi tích cực và mình rất là cảm kích vì cái điều đó. Và trong số đó thì có một số bạn hỏi mình về sound design. Thì ngày hôm nay mình sẽ làm một cái vlog về sound design. Mình sẽ dùng cái clip sau intro mình có làm cách đây 3 tuần và mình có đăng lên cộng đồng làm phim nghiệp dư và cộng đồng designer Việt Nam. Thì mình xin nói luôn cái video này của mình là được truyền cảm hứng bởi Daniel Schiffer. Và mình nghĩ là sau cái vlog về sound design này thì nó sẽ nâng cấp cái video của bạn lên một cái level mới. Bắt đầu nha, intro. Đầu tiên là sau một thời gian làm video thì mình cảm thấy là cái công việc làm video là công việc nghe và nhìn. Nghe để mình hiểu được cái nội dung và cái điều cần truyền tải, mình sẽ cảm nhận nó. Còn nhìn đó là mình sẽ quan sát được hình ảnh, ánh sáng và màu sắc. Và mình nhận thấy một cái điều còn thiếu của anh em mới bắt đầu tập làm video là họ chưa tập trung vào âm thanh và đặc biệt là sound design. Thì các bạn sẽ xem thử cái clip này của mình nha. Đây là cái clip mà mình đã làm rồi nhưng mà mình đã mất hết suột rồi nên là mình vừa mới làm sao sơ sơ lại cho nó và các bạn xem thử khi mà nó không có sao nó sẽ như thế nào nha. Giây thôi. Và sau đó các bạn sẽ xem lại thử là cái clip này khi mà mình đã add thêm sound design vào cho nó nha. Ok, thì có phải là các bạn thấy một cái clip mà nó có sound thì nó sẽ thú vị hơn là một cái clip mà nó không có sound đúng không? Thì ở cái thời điểm hiện tại á, thì bằng một cái cách nào đó thì mình cảm thấy là cái âm thanh đó là cái nguồn gốc. Mình cảm thấy nha, bởi vì mình thấy là cái âm thanh nó sẽ thay đổi cái cảm xúc mình nó tốt hơn. Khi mà bạn nghe một cái bản nhạc vui hay một cái bản nhạc buồn gì đó thì bạn sẽ rơi vào đúng cái trạng thái cảm xúc của cái bài nhạc đó nó muốn truyền tải. Rõ ràng hơn nữa đi thì mình tin chắc một cái điều là ai cũng sẽ trải qua cái tình trạng này. Nếu như mà bạn vô tình nghe được một cái bản nhạc mà bạn rất là thích mà đã rất lâu rồi bạn chưa được nghe thì lúc đó có phải là bạn rơi vào đúng cái cảm xúc và cái suy nghĩ của cái thời gian mà bạn đang nghe cái bài nhạc đó không? Bắt đầu thôi. Ok nha. Khi mà bắt đầu dựng một cái video á, thì điều đầu tiên mà mình làm là tìm kiếm một cái bài nhạc phù hợp cho cái video của mình. Thì cái bài nhạc này là cái bài nhạc mà mình đã tìm kiếm trên Adlib. Thì Adlib là một cái công cụ chia sẻ nhạc rất là tốt, bởi vì Adlib chia nhạc theo mood và theo chủ đề. Nó sẽ rút ngắn được cái thời gian edit, kiếm được những cái bài nhạc thú vị và phù hợp nhất cho cái video của bạn. Thì sau khi mà chọn nhạc xong thì thường xảy ra một cái vấn đề đó là cái bài nhạc nó sẽ bị quá ngắn hoặc quá dài. Thì ở đây là cái bài nhạc của mình nó bị dài quá so với cái video của mình. Phương pháp ở đây của mình đó là mình sẽ cắt cái video theo beat. Một cái bài nhạc nó sẽ có nhịp và hợp âm. Mình cho một cái ví dụ là một cái bài nhạc đây có nhịp là nhịp 44 và cái vòng hợp âm của nó là đô, son, la thứ, fa. Thì những cái vòng hợp âm này nó sẽ liên tục lặp lại cho đến hết bài luôn. Thì trong một cái khuôn nhạc của nhịp 44 ha, thì phát 1 sẽ là bass và phát 3 cũng sẽ là bass. Thì cái cách để dễ dàng nhận ra bass nhất của mình á, là mình sẽ nhìn vào cái timeline sóng nhạc này. Các bạn sẽ thấy là những cái khúc cao như này nó sẽ là cái bass. Các bạn nghe thử ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 8, 1. Thì cứ mỗi cuối của một hợp âm, ví dụ như đây là cuối của một hợp âm, nó là hợp âm F thì nó sẽ quay trở lại với hợp âm đô giống như cái hợp âm đô ở đầu tiên như này. Thì cái cách đơn giản để các bạn cắt cái nhạc mà cho nó nghe thuận tai nhất có thể thì mình chỉ có việc là nhận ra cái beat trên bài nhạc đó và cắt đầu vòng hợp âm này với cuối vòng hợp âm kia.
mình muốn kết cái bài nhạc nó sẽ ở đây thì mình sẽ lấy cái đuôi của bài nhạc mình đưa lên trên này. Sau đó thì mình sẽ quan sát cái đoạn bass thì mình thấy là cái đoạn bass này nó sẽ hơi lệch với nhau một chút. Hơi lệch một chút thì mình sẽ chỉnh nó lại. Ok, mình sẽ nghe lại thử nha. Ok, mình cảm thấy là nó tạm ổn. Thì mình sẽ làm thêm các hiệu ứng fade in fade out giữa hai cái đoạn chuyển này thì để làm cho cái đoạn nhạc nghe được smooth hơn. Ok, gần như là các bạn không thể thấy được cái độ nối giữa hai cái đoạn nhạc với nhau rồi đúng không? Thì cái đó là cái cách làm của mình, như nãy giờ mình đã nói với các bạn có thể tự tập và làm theo thử như thế nào. Thì cái đó là về cái nhạc nền. Thì tiếp theo mình sẽ đi đến phần sound design. Thì cái điểm mạnh của cái sound design đó là cái sound design sẽ giúp cho cái người xem đến được cái không gian mà đang quay đó. Ví dụ như là một cái cảnh thiên nhiên ở đồng quê đi ha, thì bạn để ý được là nó sẽ có tiếng lá cây xào xạc, tiếng chim hót, tiếng len keng của mấy cái xe đạp chẳng hạn như vậy. Thì khi mà những cái tiếng sao đó nó phát lên đó, thì nó sẽ cho mình cảm giác là mình đang ở đúng cái vị trí đó và mình cảm nhận rõ cái không gian ở đó. Âm thanh môi trường thì mình có thể thu trực tiếp, hoặc là khi mà mình về mình hậu kỳ rồi thì mình sẽ bắt đầu thu những cái đó. Nếu như bạn là một cái người làm sound chuyên nghiệp thì bạn sẽ làm theo hướng như vậy. Còn ví dụ như bạn lỡ không có thu được những cái tiếng đó thì sao? Nó sẽ có một cái tip như thế này. Đó là bạn sẽ lên YouTube và tìm kiếm cái từ khóa của cái sound đó. Ví dụ như tiếng chim hót hồi nãy mình nói thì mình sẽ search là bird cộng với sound effect thì nó sẽ ra những cái tiếng chim hót cho mình ha. Đây, nghe thử. Đó, tiếng chim. Những cái động tác máy mà nhanh trong cái video vừa rồi của mình là động tác như kiểu nó tên là Wood Sound Effect. No, Wood Sound Effect. Đây thì các bạn thấy là nó sẽ có những cái tiếng Wood ở đây. Đó. Các bạn cần quan sát kỹ những cái yếu tố mà nó đang diễn ra trong cái video của mình. Những cái gì có thể phát ra âm thanh và nó mang lại cho người xem cảm giác gần gũi với cái video nhất. Các bạn chỉ cần đặt nó vào đúng chỗ. Mình chưa nói tới đoạn edit nó như thế nào nha. Các bạn chỉ cần đặt đúng chỗ. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem một cái suột mà nó chỉ có sound design nhưng mà không có cái nhạc nền. Thì vừa rồi đó là cái cách mình đặt sound như thế nào. Mình chỉ chia sẻ cái góc nhìn và cảm nhận của mình về sound design đến với những người đã biết, và mình cung cấp thêm những cái thông tin cho những bạn chưa biết. Còn lại thì các bạn chỉ cần luyện tập mỗi ngày. Thì sau đó các bạn sẽ cảm thấy là cái video sau thì mình cần phải làm thêm những cái này để nâng cấp cái video của mình hơn, cần làm thêm những cái điều này. Ở sound design thì mình sẽ thay đổi cái âm thanh cho nó chạy từ trái sang phải, thay đổi cái độ vang, thay đổi độ xa gần để làm cho cái video mình nó sống động hơn. Mỗi lần làm video như vậy thì cái video của bạn nó sẽ tốt hơn. Giống như đây là một cái video mà cách đây gần tròn 2 năm mà cái thời gian đó là mình bắt đầu mình tập làm sound, thì mình cảm thấy là cái video đó mình đầu tư sound nó nhiều nhất rồi. Thật ra đến bây giờ mình nghe lại thì cái video đúng là kiểu một tay amateur mới làm luôn. Bạn có thể xem ở đây. Ok, cái bài chia sẻ của mình đến đây đã hết. Nếu như các bạn thấy hay hãy like và đừng quên subscribe và nhấn chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình nhé. Peace. Vì anh đâu muốn thét gào rằng anh đâu đớn.